Hello, hôm nay chia sẻ với cả nhà một cái món pizza cuối tuần. Cuối tuần làm biếng nấu ăn, chạy ra ngoài tiệm mua một cái pizza đem về, hai người ăn là xong một buổi ăn tối ha. Lâu lâu chia sẻ lên, mời cả nhà cùng hai đứa mình ăn pizza tối nay nha. Chúc cả nhà cuối tuần luôn vui vẻ, hạnh phúc và bình an. Hẹn gặp lại cả nhà lần sau. Bye bye.